Sau AD rồi của Vingroup, đến lượt Lotte.vn thông báo ngừng hoạt động. Trao đổi với phóng viên thì đại diện của Lotte Mart vừa xác nhận thông tin sàn thương mại điện tử Lotte.vn sẽ chính thức ngừng bán hàng từ ngày 20 tháng 2 năm 2020. Tuy nhiên, hoạt động của Lotte sẽ vẫn diễn ra bình thường. Và theo đó thì công ty chủ quản muốn thay đổi kế hoạch kinh doanh trong tương lai. Cụ thể, bắt đầu từ ngày 20 tháng 1 năm 2020 thì website Lotte.vn sẽ ngừng hoạt động và công ty tuyên bố sẽ hoàn tất công nợ với các đối tác trước ngày 20 tháng 2 năm 2020 và sẽ không chấp nhận giải quyết thêm các vấn đề khiếu nại sau cái thời gian này. Lotte.vn là sàn thương mại điện tử trực thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại điện tử Lotte Việt Nam. Công ty được thành lập vào năm 2016 và là đối tác của tập đoàn Lotte đến từ Hàn Quốc và Nhật Bản. Website của Lotte.vn viết là một thành viên của tập đoàn Lotte Hàn Quốc. Lotte.vn cam kết mang chất lượng và trải nghiệm mua sắm trực tuyến chuẩn Hàn Quốc đến cho từng khách hàng người Việt Nam. Và trên website có một danh mục dành riêng cho các sản phẩm của Lotte Mart và Lotte Mart cũng chính là nhà cung cấp đặc quyền của sàn thương mại điện tử này. Và theo như giới thiệu thì Lotte.vn là website thương mại điện tử chính thức của tập đoàn Lotte tại Việt Nam. Tuy nhiên thì hoạt động chính của sàn vẫn chỉ ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh và lân cận. Cụ thể thì sàn mới chỉ hỗ trợ giao hàng trong khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Và trước đó thì Vingroup tuyên bố sàn thương mại điện tử AD rồi cũng sẽ dừng hoạt động sau 4 năm hoạt động. Cuộc đua đốt tiền và nền tảng thương mại điện tử vẫn chưa có hiệu dừng khi hầu hết các sàn chiếm lĩnh thị trường đều chưa có lãi. Lotte.vn đóng cửa và chuyển mảng thương mại điện tử về Lotte Mart. Từ ngày 20 tháng 1 năm 2020 thì mảng thương mại điện tử của tập đoàn Lotte sẽ được chuyển giao về công ty cổ phần trung tâm thương mại Lotte Việt Nam, hay được biết đến với chiếu siêu thị Lotte Mart, và trang Lotte.vn sẽ chính thức ngừng hoạt động. Ngày 25 tháng 12 thì ông Kim Song Sik, tổng giám đốc của Lotte.vn, đã gửi thông báo đến các nhà cung cấp, khách hàng của Lotte.vn cho biết từ ngày 20 tháng 1 năm 2020 thì website thương mại điện tử Lotte.vn sẽ ngừng kinh doanh và phân phối đến khách hàng, và đồng nghĩa là ngừng hoạt động cũng như là cung cấp các dịch vụ. Và song song với việc ngừng hoạt động với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại điện tử Lotte Việt Nam thì các nhà cung cấp, khách hàng sẽ tiếp tục bán hàng hay là giao dịch với công ty cổ phần trung tâm thương mại Lotte VN, đơn vị tiếp quản mới. Và trong khi đó thì đại diện của Lotte Mart cũng xác nhận Lotte Mart sẽ tiếp nhận Lotte.vn và sát nhập vào speeddr.vn, một trang thương mại điện tử cũng thuộc Lotte Mart. Và công ty này cũng tuyên bố sẽ hoàn tất công nợ với các đối tác trước ngày 20 tháng 2 năm 2019 và sẽ không chấp nhận giải quyết thêm các vấn đề khiếu nại sau thời gian này. Cả Lotte.vn và Lotte Mart đều là công ty con của tập đoàn Lotte Hàn Quốc và được rót vốn rất mạnh tay từ tập đoàn mẹ Lotte, một ông lớn ngành kinh tế ở châu Á. Lotte.vn từng đặt ra rất nhiều mục tiêu lớn lao tại thị trường Việt Nam. Tuy nhiên sau gần 3 năm tồn tại thì Lotte.vn đã không thể tiếp tục tham gia cuộc chơi tốn kém này. Hiện tại thì Lotte Mart đang vận hành trang thương mại điện tử riêng là speeddr.vn, và trong thời gian tới thì sau khi tốt nhận Lotte.vn thì Lotte Mart sẽ đóng cửa trang Lotte.vn và sát nhập speeddr.vn với mục đích là phát triển và nâng cao hiệu quả hoạt động và phù hợp với xu thế kết hợp giữa bán lẻ truyền thống và bán lẻ trực tuyến. Và thương vụ sát nhập nội bộ này cũng cho thấy rằng tập đoàn Lotte chưa muốn rời thị trường thương mại điện tử ở Việt Nam. Và ra mắt vào những tháng cuối năm 2016 thì Lotte.vn là trang thương mại điện tử của tập đoàn Lotte tại Việt Nam, mang tham vọng sẽ chinh phục thị trường Việt Nam thành công như họ đã từng làm được tại Hàn Quốc. Và trước Lotte không lâu thì chính tập đoàn Vingroup cũng đã phải sát nhập Arezzo.com về VinID trong kế hoạch tái cơ cấu và tập trung cho lĩnh vực công nghiệp, công nghệ và rút lui khỏi mảng bán lẻ. Cuộc chơi đốt tiền vẫn chết yểu của các sàn thương mại điện tử ở Việt Nam. Phần lớn các sàn thương mại giao dịch điện tử ở Việt Nam đã chọn sai mô hình. Họ không tập trung vào chất lượng sản phẩm hay là hệ thống giao hàng, mà là chạy đua bán hàng giá rẻ, tự bỏ tiền ra để khuyến mại giảm giá hút khách hàng. Và khi đốt tiền hết thì họ buộc phải tuyên bố phá sản và rút lui khỏi thị trường. Ông Vương Mạnh Hoàng, chủ
tịch tập đoàn trí tuệ số nhận định về vấn đề này. Phóng viên đã có cuộc trò chuyện với ông Vương Mạnh Hoàng, Chủ tịch Tập đoàn trí tuệ số, về cuộc đua đốt tiền chiếm lĩnh thị phần của các sàn thương mại điện tử ở Việt Nam hiện nay. Thưa ông, nguyên nhân nào dẫn tới rất nhiều sàn thương mại điện tử ở Việt Nam đang thua lỗ một cách trầm trọng? Đa số các sàn thương mại điện tử của Việt Nam hiện nay đều đang chọn sai mô hình, không có giá trị cốt lõi để tạo ra lợi thế cạnh tranh khác biệt. Ở nước ngoài thì rất nhiều người tiêu dùng chọn mua hàng ở các sàn giao dịch vì có một lý do nào đó. Ví dụ Amazon có chính sách bảo vệ người tiêu dùng rất tốt, hệ thống giao hàng tốt và cho phép người tiêu dùng đổi trả trong vòng 7 ngày. Và điều này buộc người bán hàng phải nâng cao chất lượng hàng hóa thì mới có khả năng nhận được tiền từ khách hàng. Và thêm vào đó thì Amazon giải quyết vấn đề giá sản phẩm cực tốt. Đối với các sản phẩm bán chạy thì Amazon sẽ kết hợp với đơn vị sản xuất để cùng thúc đẩy doanh nghiệp, hoặc là họ mua đất thương hiệu. Nhờ vậy mà các sản phẩm như là loa, đồ điện tử, đồ may mặc, giày dép, quần áo có chất lượng rất tốt mà giá thì vô cùng hợp lý. Và người tiêu dùng chỉ có thể mua sản phẩm đó duy nhất ở trên chính Amazon mà thôi. Còn trong khi đó tại Việt Nam thì phần lớn các sàn giao dịch thương mại điện tử đã chọn sai mô hình. Họ không tập trung vào chất lượng sản phẩm hay là hệ thống giao hàng mà lại chạy đua bán hàng giá rẻ, rồi tự bỏ tiền túi ra để khuyến mại giảm giá hút khách hàng và đua nhau bán giá thật rẻ. Nhưng các đơn vị họ không chủ động nguồn cung ứng và không có sản phẩm độc quyền. Vì vậy nếu cùng một sản phẩm thì khách hàng họ có thể Google search ra có shop online ở đâu bán rẻ hơn thì họ sẽ mua, chứ không bao giờ tìm đến các sàn thương mại điện tử để mua cả. Và đó chính là cuộc chơi đốt tiền mà không hề có lãi. Vậy thì bài học rút ra ở đây chính là gì? Đa phần các sàn thương mại điện tử ở Việt Nam hiện nay kinh doanh không có lãi. Sau khi đã đốt hết sạch tiền đầu tư thì họ buộc phải tuyên bố phá sản hoặc là tự rút lui khỏi thị trường. Điều duy nhất mà đa số các trang thương mại điện tử ở Việt Nam đang cố làm là đốt tiền để cố gắng chiếm lĩnh thị trường một cách nhanh chóng. Nhưng như tôi đã nói ngay ở đầu, từ khi triển khai sai mô hình nên người tiêu dùng vẫn đang bỏ đi và không có khách hàng trung thành ở lại với tất cả các sàn. Và việc khuyến mại giảm giá nhiều khiến lợi nhuận mỏng đi. Trong khi đó thì chi phí vận chuyển quá lớn và nhân sự thì rất là nhiều, thì câu chuyện lỗ sẽ vẫn tiếp tục xảy ra. Vậy thì thưa ông, thì các trang thương mại điện tử ở Việt Nam họ sẽ cần phải làm gì? Để phát triển thì các trang thương mại điện tử của Việt Nam cần phải chuyển hướng dần. Ví dụ như là kết hợp kinh doanh, đầu tư cùng nhãn hàng và đầu tư các điểm bán lẻ. Apple trước đây thì chủ yếu bán hàng online, sau đó thì họ xây dựng được các điểm bán hàng và được nhượng quyền thương hiệu. Hay Xiaomi trước đây họ cũng chỉ bán sản phẩm trên mạng, giờ đây thì cũng có hiện diện tại các cửa hàng. Trong khi đó thì một sàn thương mại điện tử lớn của Việt Nam vừa tuyên bố giải thể thì lại đưa đến mô hình lai tạp. Họ vừa bán hàng của thương hiệu của mình nhưng vẫn tranh thủ bán sản phẩm của những người bán lẻ gửi lên đó để ăn phần trăm hoa hồng. Tuy nhiên thì sản phẩm lại không tốt, và để giữ được khách hàng thì sàn giao dịch đã phải tự bỏ tiền túi ra để chạy khuyến mại. Và với thời buổi như hiện nay thì nhiều người bán lẻ chào giá rất mềm ở trên mạng xã hội Facebook vì chi phí họ bỏ ra rất nhỏ, nên mặc dù bán có rẻ đi nữa thì họ vẫn có lãi. Và trước đây thì từng có những sàn thương mại điện tử thất bại như là Bé Yêu, DK, Lingo vì cũng khâu sản xuất sản phẩm không có. Ví dụ như là Bé Yêu là ứng dụng ra đời chính từ web trẻ thơ. Họ chỉ đơn giản nghĩ rằng khách hàng yêu mến cộng đồng web trẻ thơ thì sẽ mua sản phẩm trên Bé Yêu. Nhưng thực tế thì giá trị cốt lõi mà khách hàng quan tâm đó chính là chất lượng sản phẩm. Vâng, xin cảm ơn ông rất nhiều.